giờ lành đã đến, em ơi đang tay càng rượu giao bôi, quà mừng xin lễ trao tay nên duyên ngày ta có đôi. Bà con đông đúc chung vui anh mang kiều quá rước dâu, bồi hồi nhân cưới trao tay hạnh phúc rắn lòng bắt đầu. Anh mặc vest em thì váy cô dâu, đưa em lên thuyền qua ta bước chung nhịp cầu. Cơn mưa hạnh phúc đã đưa mình đến bên nhau, cho hai chúng ta có một tình yêu nhiệm màu. Em đừng có xỉnh tiền mừng cưới chưa vui, đêm nay ta sẽ đồng phòng hoa chúc bao vui. Tranh thủ ra năm làm thêm cái đám thôi nôi, xuất sắc em ơi hai ta là nhất trần đời. Giờ lành đã đến em ơi đang tay càng rượu giao bôi, quà mừng xin lễ trao tay nên duyên ngày ta có đôi. Bà con đông đúc chung vui anh mang kiều quá rước dâu, bồi hồi nhân trời dẫn lối đôi ta hữu duyên hồng trần kiếp này, hẹn thề mình bên nhau dẫu trăm ngàn bể dâu. Kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trăng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới kết duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phù thế dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ắp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trắng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới kết duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phù thế dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ắp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới kết duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phù thế dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ắp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu.
bên nhau cho đến lúc sắc long bạc đầu. Vậy mà tình mình biết bao niềm vui, có em về đây sống thâu ngày đêm rộn vang tiếng cười, kiếm thêm thằng tí thì còn gì tuyệt vời bằng anh. Chuyện này nói không chuyện với tôi nè. Băng là băng lòng em theo anh về quê bên ruộng đồng, có cây dừa xanh nhánh sông lượn quanh sao mà thương quá. Rồi chiều quang hôn ta ra bờ đây mình ngồi bên. Nên duyên vợ chồng, vợ chồng năm sau sinh con đầu lòng. Rồi em coi anh tính như vậy được không? Được không? Em ơi anh nói cho em nghe, bao nhiêu cô trong xóm hay lâm le, qua khôi đồng nội người đẹp cù lao thả môi thả thính. Nhưng mà ai ai đâu care, tình cảm của anh là duy nhất, chỉ một lòng một dạ yêu em mãi về sau. Sông có cạn hay sỏi đã có mòn như đất trời làm chứng, anh chẳng nuốt lời đâu. Trai miền Tây hiền lành và chất phái, chất phái thiệt tà dễ mến lắm em ơi. Chỉ cần em đưa tay gật đầu và đồng ý máu đỏ ruột cây ta xây đến trọn đời. Sắp sinh thông tin thường tình em nghe lòng mình, cuộc đời bình bình vậy mà tình mình biết bao niềm vui. Có em về đây sống thôn ngày đêm rộn vang tiếng cười, kiếm thêm thằng tí thì còn gì tuyệt vời bằng anh. Chuyện này nói không chuyện với tôi nè. Bằng là bằng lòng em theo anh về quê bên ruộng đồng, có cây dừa xanh nhánh sông lượn quanh sao mà thương quá. Rồi chiều quang hôn ta ra bờ đây mình ngồi bên. Quyền. Công ty Ngọc Quyền như vậy thì hôm nay thôi tao cũng tổ đến đó đây.
8 năm không để trong đó cái trái cây cũng bánh trà trước cũng tổ tiên sau cũng bà cô bác cũng đi tìm sẵn sàng rồi chỉ đợi anh thôi em đây nết na ngoan hiền túi xuân trao trọn cho anh thương anh chất phác thật thà cầu che kia mời anh bước qua ta sẽ chung một nhà đợi ngày ta kết duyên thôi trên cánh tay để dàn cho tình ta thêm đậm thắm có hai bên họ hàng ta cạn chén rượu giáo bôi yêu đến khi ta già khi đầu bạc thì thôi xanh dài cô dâu hiền thương ba má của anh như thương ba mẹ mình phận con dâu em đã biết thêm đứa con thật ngoan hiền hai bên họ hàng yên tâm sống bên nhau thêm mặn nồng duyên ước hẹn trăm năm đời trai có mấy lần hồng cưới em thì cưới ai sương gió mây ngần phong ba bụi trần tương lai nhờ nhà vợ anh ơi nhờ nhà vợ anh ơi nhờ nhà vợ anh ơi em đây nết na ngoan hiền túi xuân trao chọn cho anh cho nè thương anh cho phát thật thà cầu che kia mời anh bước qua ta sẽ chung một nhà đợi ngày ta kết duyên thôi trên cánh tay đầy vàng cho tình ta thêm đậm thắm có hai bên họ hàng ta cạn chén rượu giáo bôi yêu đến khi ta già khi đầu bạc thì thôi xanh dài cô dâu hiền thương ba má của anh như thương ba mẹ mình phận con dâu em đã biết thêm đứa con thật ngoan hiền hai bên họ hàng yên tâm sống bên nhau thêm mặn nồng duyên ước hẹn trăm năm thời khắc đôi ta sanh duyên giờ chồng hứa trăm năm ta nghe nàng tình sâu mình đứng bên nhau sanh đôi trai tài gái sắc có ai sanh bằng lễ ông bà xong thì tôi xin phép đại diện để nhờ đại diện nhà khác giới thiệu chú lễ để nhận nhiệm hỏi ông bà hai họ tôi đại diện bên họ nhà gái xin tân thần giới thiệu cho bên họ nhà trai anh họ biết về cái gia tộc của họ nhà gái chú rể mình đây là ông nội bà nội bên đủ mời ông nội ông nội con mời ông nội nhiều quá mẹ ta đâu có chỉnh về gia dụng công nhân viên như vậy thầy bà biết nói mà nói đồng ý thích thôi ủa ông nhúc đâu mà kêu móc tới bắt nó lại vậy rồi vậy rồi ông mày cảm ơn con đi ăn đâu rồi chơi bỏ đi không vô lấy đồ rồi kính thưa quý vị tập hai họ thì đến phần làm lễ rước dâu thì hôm nay tôi xin tình nguyện với cặp bên người gái cho các thành phần chúng tôi rước dâu bây giờ cái phần rước dâu thì ở đây thì do sự hướng dẫn của bên nhà gái cho cô dâu ra hay là nhà trai chú rể dùng gì cô dâu chứ hồi xưa đó không có nói rõ cho nên chú rể giữ được phần nên là rước dâu mà không có ra nó không dám ra đâu hoài chồng người ta anh không phải cả hoài chồng vậy chứ tại vì tôi nói phá ra chồng nghe vậy đó nói sao nghe vậy tại bây giờ đúng vô không dám ra sao dám ra hỏi lại ta nghe nàng tình sâu mình đứng bên nhau sanh đôi trai tài gái sắc có ai sanh bằng ta sẽ chung một nhà đợi ngày ta kết duyên thôi trên cánh tay đầy nhàn cho tình ta thêm đậm thắm có hai bên họ hàng ta cạn chén rượu giáo bôi yêu đến khi ta già khi đầu bạc thì thôi xanh dài cô dâu hiền thương ba má của anh như thương ba mẹ mình phận con dâu em đã biết thêm đứa con thật ngoan hiền hà
hai bên họ hàng yên tâm, sống bên nhau thêm ngọt ngào duyên ước hẹn trăm năm. Thì ở đây tôi cũng phép đại diện mọi người trai thì để cũng lâu chút khi tỉnh thì tôi chân thành cảm ơn quý tộc của người gái và những quý tộc của người gái cũng như thân tộc nội ngoại ở bên ông bà của bác mãi đến gia đình mọi người trai chúng tôi để dùng bữa tiệc chung vui thân mật kính mời và kính mời. Năm rồi mà sao chưa có ai về quê anh, em đang nơi nào anh đón em về quê thăm ba má anh. Băng băng qua chân cầu đồi nước công công băng qua khúc sông, nước sông trôi lục bình quê anh thấm đượm nghĩa tình. Anh đây không giàu nhưng có vuông tôm và đừng có bay, cho em yên bình không nắng mưa gió sương đêm ngày. Em thương anh thì anh dắt em theo về quê anh, về miền Tây quê anh sông nước hữu tình. Em đi về quê anh nha, đâu có chi đâu mà em không cần lo âu, anh yêu em đến khi bạc đầu. Sang năm nay em ơi ba má anh vui đầu, tình năm sau em ơi đừng đợi lâu. Anh không mong gì em ơi, chỉ mong thấy em cười cho em được yên vui, được em thơm má anh mỗi ngày. Không lo nghèo em ơi, ba má anh lo rồi, mình chỉ lo khi nào cưới. Này em ơi, thưa ba má em về quê anh chơi, miền Tây cảnh đẹp ở muôn nơi á. Về miền Tây em sẽ thấy con sông Huế, khi đến miền Tây là vui nhất ở trên đời luôn á. Thôi mà em về quê anh nha, nếu thích anh thì có khó gì đâu nè, mắc gì phải tính chi đâu xa, tính tới tính lui chỉ bằng tính anh nha. Dân ta anh ngồi đàn em ca, tình đôi ta như bài ca mai không phai nhòa. Đừng suy nghĩ em ơi, có anh đây, người con trai thật thà của miền Tây, trung tình chất phát vui tính chứ hỏng nhầy. Nhất miền Tây thì là chồng em đây. Em đi về quê anh nha, đâu có chi đâu mà em không cần lo âu, anh yêu em đến khi bạc đầu. Sang năm nay em ơi ba má anh vui đầu, tình năm sau em ơi đừng đợi lâu. Anh không mong gì em ơi, chỉ mong thấy em cười cho em được yên vui, được em thơm má anh mỗi ngày. Không lo nghèo em ơi, ba má anh lo rồi, mình chỉ lo khi nào cưới. Yêu thật mà viết tặng em câu ca, người miền Tây quê anh hỏng miêu trên đầu môi. Dù là giàu nghèo nhưng luôn có nhau, rồi về sau nhà nhà ta đầy con cháu. Em đi về quê anh nha, đâu có chi đâu mà em không cần lo âu, anh yêu em đến khi bạc đầu. Sang năm nay em ơi ba má anh vui đầu, tình năm sau em ơi đừng đợi lâu. Anh không mong gì em ơi, chỉ mong thấy em cười cho em được yên vui, được em thơm má anh mỗi ngày. Không lo nghèo em ơi, ba má anh lo rồi, mình chỉ lo khi nào cưới. Mình cũng đã hai hai mà má cứ kêu hoài, mày coi có ai đem về. Hỡi em ơi đừng cứ mãi rong chơi, mình cùng nắm tay nhau về thưa với hai gia đình.
tình đẹp là tình trong trắng cho tới khi về nhà huề quấn nhau. Sang giàu thì anh không có, chỉ có căn nhà cùng cát tôm. Tình đẹp là tình trong trắng cho tới khi về nhà huề quấn nhau. Sang giàu thì anh không có, chỉ có thể cho em một cái ôm. Em ơi đâu cần lo nữa, cơm anh lo ngày ba bữa, em lo cho anh một đứa thôi. Em ơi đâu cần lo nữa, cơm anh lo ngày ba bữa, em lo cho anh hai đứa thôi. Woo! Two, three, go! Anh chơi với cây với cỏ, anh đâu biết được cuộc đời màu hồng có nhiều thứ hay với họ. Ai cũng bảo là chị tình mình đẹp mà đâu biết say mới có. Viên gạch đầu tiên là những lúc giận hờn tình nồng thêm cây với cỏ. Em ơi, hết cái tuổi thành niên rồi ta đừng mãi rong chơi, cũng đã đến lúc đó mình kết thành duyên thiệp hồng lũ bạn nó trong đời. Tay anh cũng đã nắm tay em chứng tỏ tình này không với, tình anh cũng giống như đại dương nắng mưa kệ trời hỏng vơi. Làm giấy lên phường xong được kỹ, thủ tục pháp lý xong được thì tam bái phu thê thiên địa chứng, đồng tâm vĩnh kết cao được ngừng. Kết thúc trò chơi tình nhân bằng một đám cưới thật linh đình, là em đó cô dâu của anh cho cái bộ váy cưới thật xinh xinh. Rước em mà cứ tám người khiêng dòng kiền lễ vật trong lĩnh khỉnh, vì anh đâu muốn em thua người ta, em phải xứng ngang tầm minh tinh. Tình đẹp là tình trong trắng cho tới khi về nhà huề quấn nhau. Sang giàu thì anh không có, chỉ có căn nhà cùng cát tôm. Tình đẹp là tình trong trắng cho tới khi về nhà huề quấn nhau. Sang giàu thì anh không có, chỉ có thể cho em một cái ôm. Em ơi đâu cần lo nữa, cơm anh lo ngày ba bữa, em lo cho anh một đứa thôi. Em ơi đâu cần lo nữa, cơm anh lo ngày ba bữa, em lo cho anh hai đứa thôi. Là ngày chúng ta sẽ về chung một nhà, hát chung một bài ca. Là ngày anh biết bản thân chẳng phải lo cho riêng mình, vì đã bước lên đường thành gia. Người là người yêu ơi, chính em ô ô. Về nhà rồi chung mình ô ô. Nghe không em yêu ơi, chính em ô ô. Về nhà rồi chung mình ô ô. Oh yeah. Em ơi đâu cần lo nữa, cơm anh lo ngày ba bữa, em lo cho anh một đứa thôi. Em ơi đâu cần lo nữa, cơm anh lo ngày ba bữa, em lo cho anh hai đứa thôi. Đi qua bao ngày mưa nắng hay bao con đường thừa vắng, ta không lo sợ chi gì có nhau. Năm thêm năm mười năm nữa, ta vẫn cười dậy như xưa, ta hy bên tay kề vai mình có nhau. Không mong cao sang, chỉ mong ngày kết duyên cao trầu. Mong cho mai sau ta luôn bên nhau, nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông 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 ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn đừng rầu đừng lo, có em đây mà em hiền, ba em không khó anh có chi lo. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Ba em quay anh rồi em không lấy anh em làm sao? Anh là trai đi đường, em là dâu hiền ngoan. Hai ta sống bên nhau quên hết bao muộn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe đây em thương anh lắm đó mình ơi.
cho lắm rồi cũng chia tay à. Gặp đã là duyên, thôi mình sẽ cái phận. Bên nhau tuổi trẻ đến già không hối hận. Anh yêu em, ba chữ dễ ẹt, ai nói mà không được. Như anh nè, lấy anh hôn, chào cao anh đưa tới dạm hỏi em về rồi chọn ngày lành. Xe hoa váy cưới, dọn dẹp cửa nhà đón mừng cô dâu mới nào là rượu hồng. Này là nhẫn cưới, gói gọn tình mình chân thành tuổi đôi mươi. Cầm tấm thiệp hồng xe duyên kết lối, tên chúng mình có cả ngày thành đôi. Tổng cưới hoa vàng ngập tràn cho ngày cưới, chỉ chờ anh rước nàng từ Sài Thành về nhà rồi. Rộn ràng ngày thành hôn của đôi ta, cô chú bác dì sau ngày hôm nay có thêm cháu dâu luôn nha. Chần chờ làm gì chồng ơi, tới luôn anh cứ chơi hết mình, xinh quá thì có em lò. Đám cưới tưng bừng ngập tràn, làng trên sông dưới vui mừng, ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui hòa chung. Vì là vì bên anh mừng bắn hoa cánh đồng xanh, đồng xanh chấm chứa tình niệm trong một đời dành cho anh mãi. Em sẽ theo anh về, vì làm nhau miền Tây quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, vì làm nhau miền Tây mà em coi anh rồi em không ơi anh em làm sao. Anh là trai biết nhường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe em thương anh lắm là mình ơi. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây mà em quay anh rồi em không lấy anh em làm sao. Anh là trai đi thường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe để em thương anh lắm đó mình ơi. Hãy
mong hai đứa chung một nhà. Nhìn nè bên kia sông đám cưới thiệt to, đốt pháo du quỳ hai bên họ chúc nhau rộn ràng. Tiếng hò tiếng hát nghe thắm tình ai gửi chào nhau. Em thấy nôn nao anh ơi anh tính sao hả? Về làm dâu miền Tây, em muốn về làm dâu miền Tây. Có thương là thương cho trọn, em ngại gì sớm nắng chiều mưa. Thương anh dù cho cách trở, vẫn một lòng chung thủy sắt son. Thương em anh đừng sợ khổ, có em là anh sướng nhất luôn. Ơi là ơi họ ơi, có con sông nước chảy đôi bờ. Ơi là ơi họ ơi, nhịp cầu tre lắc léo đưa dâu. Rước em về nhà anh mau mau, tháng năm chờ lắm em xanh sao. Mong ước cho đôi mình thâm nghĩa tình đầu bạc răng long. Về làm dâu miền Tây, sớm nắng chiều mưa. Thương anh dù cho cách trở, vẫn một lòng chung thủy sắt son. Kính thưa quý vị đồng bào họ, thì hôm nay buổi lễ tân dâu đã về đến gia trang của mình trai. Thì trước sự có mặt của quý vị đồng bào họ, mình chúc chúc để chúc mừng cho đôi hương trăm năm mình càng hạnh phúc đời đời muôn người như ấy. Và đến sau xin phép nói với quý vị đồng bào mình cho quý đồng chiến máu treo buồn ánh bình minh đô quê hương dìu nhau đứng trước đoàn thờ gia tiên xin phép được là lễ thành thân bái đường. Về làm dâu miền Tây, em muốn về làm dâu miền Tây. Có thương là thương cho trọn, em ngại gì sớm nắng chiều mưa. Thương anh dù cho cách trở, vẫn một lòng chung thủy sắt son. Thương em anh đừng sợ khổ, có em là anh sướng nhất luôn. Kính trình lên đồng bước tấm, trình lễ khai đăng, chúc đăng, thượng đăng và bái đường của cột anh cháu lại sau tháng. Cái tôi quý vị quan khách là ai họ cái thưa họ gặp bên nhà gái thì đến cái phần lễ bà xong thì đến cái phần chúng tôi xin nói lên dạy nghĩa quan trọng của đô quê hương đã suốt thời gian qua. Kính thưa quý vị quan khách, hôm nay là ngày lễ thành hôn của đô quê hương trai tài gái sắc, chú rể Huỳnh Thi được sách viên cùng cô dâu Trần Thị Ngọc Quyền. Xin chúc cô dâu chú rể được trăm năm hạnh phúc và cầu chúc cho hai họ thêm món tham dâu. Và cũng không quên để được chúc tất cả quý vị quan khách và cô chú anh chị có mặt trong buổi tiệc hôm nay được chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Kính thưa quý vị, kính thưa tập nhà gái, hôm nay là ngày lễ thành hôn của đô quê hương Thi và Ngọc Quyền, được sự chấp thuận của hai gia đình, cha mẹ đôi bên đã chọn ngày lành tháng tốt kết nghĩa phu thê. Sau lần gặp nhau đầu tiên được vun đắp tình cảm sự thiện bên nhau để tin nhau là được thành viên của đô quê hương trai tài gái sắc. Là trước sự yêu nhau thì đến giờ phút này đây đến sự có mặt của quý vị đương tập hai họ đến chung vui cùng gia đình, chúng tôi không biết nói gì hơn, một lần nữa xin kính chúc quý vị quan khách và hai họ có mặt trong tiệc hôm nay lời chúc sức khỏe và là chào trân trọng nhất. Suốt thời gian yêu thương hồi hộp chờ đợi mãi đến ngày hôm nay,
nhưng vẫn giữ được sự thanh cao. Tô Nguyên Ngôn bước vào phong lên hoàng tình ái, xây tổ Nguyên Ngôn miếng cầu nam nghĩa phu thê. Mẹ cha đã định em về với anh, dây cầu khoáng ấy thanh cao, phải duyên phải nợ yêu nhau trọn đời. Nguyên Ngôn quý hợp tâm đầu, trăm năm tình nghĩa bạc đầu, chung sống nhau trọn đời anh phúc. Một buổi lễ hôm nay xin phép được tới để làm lễ hóa ông bà cha mẹ cô bác hiền tiền. Để lễ trước đó tôi xin phép được trân trọng kính mời ông bà nội, ông bà ngoại, bác xuôi, chú kiếm, cô cậu dì dượng, mợ và anh chị em của mình thấy đến đây để uống chung rượu để chúc mừng cho buổi lễ hôm nay. Thì bây giờ theo tôi được biết thì ông bà ngoại còn đó, thì bây giờ còn còn bà nội thấy anh đây bây giờ xin để kính mời bà nội đến đây để uống chung rượu chúc mừng cho cô dâu chú rể. Bà nội thôi vậy đây có anh chàng ngoại phố bóng dáng lênh khênh cũng hơi đẹp trai chẳng giống một ai tính cách khả hài. Anh đi cùng người ấy cô gái anh thương nắm tay chặn tay bước qua chẳng hay bao anh mặt nhìn cô gái cao ngang vai của chàng trông đáng yêu mụn mim dịu dàng không gian thon phần son lụa là nhẹ nhàng duyên. Ai đã xé tờ duyên mặn mà hai trái tim yêu đương thật thà chẳng một lần quan tâm ai nói ai cười đã yêu điều nào để ý những điều mà thường người ta nghĩ có thương cứ thương bây giờ vì chữ duyên mấy khi để chờ mối tình nào chẳng nhiều chơi vơi hạnh phúc nào tự tìm về ai ơi yêu cho ta chứ đâu cho người mai đây thắm một nụ cười cầm đôi số mười yeah yeah don't cry listen. Mọi người xung quanh cứ nói anh như cái sao ấy, đi bên em như đi bên quả táo ấy, duyên đến đâu ai biết như thế nào, chót yêu rồi giờ mình phải làm sao? Một nụ cười là hở mười cái răng này, mai đây lỡ ra người có chờ ta chăng? Chúc xưa chúc sinh chúc đứng đầu đình, chúc này chúc đứng cạnh mình lại càng xinh. Thôi thì theo anh về dù đường đời còn xa, mang theo đôi con gà cùng chai rượu để qua, đừng về nhà hôm nay thêm một ngày rộn rã. Tỷ người anh cũng cần có đôi, em đang ở đây rồi anh chỉ cần mỗi thế thôi, mặc người ta còn nói gì ta cũng chẳng quan tâm nhỉ, hạnh phúc là do mình nên cứ sống và yêu đi. Đã yêu điều nào để ý những điều mà thường người ta nghĩ có thương cứ thương bây giờ vì chữ duyên mấy khi đợi chờ mối tình nào chẳng nhiều chơi vơi hạnh phúc nào tự tìm về ai ơi yêu cho ta chứ đâu cho người thắm một nụ cười cầm đôi số điều điều nào để ý những điều mà người ta nghĩ ai thương cứ thương bây giờ vì chữ duyên mấy khi để chờ mấy khi để chờ chẳng nhiều trời vơi hạnh phúc nào tự tìm về ai ơi tìm về yêu cho ta chứ đâu cho người để ngoài đây thắm một nụ cười cầm đôi số dầm. Từ đầu bên nhau ta cùng mơ về tương lai nhé em, có trăng có sao trên trời
có anh có em bên đời, mình cùng nhau tay nắm tay vui đùa đi hết con đường. Ngóng bên dòng sông ai nhạt hoa trông giống như thiên thần, lòng thầm bên đây muốn cùng em vui đùa và hát ca la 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 la. Mong kết duyên đôi ta trăm năm suốt đời nhé em. Có phải em là mưa rào mà phải gió bay qua? Có phải em là sương mờ mà dần kinh lối đi? Là mây xây nên biết bao lần đây cho anh hết ngày lòng, cho tim anh trường thương trường nhớ mong chờ thôn thứ. Đám cưới bên đàn tân bừng làm không thấy xôn xao. Cố gắng anh chạy năm này để làm sao cưới em. Họ hàng cô bác ở xa về đây. Mẹ rằng rồi thương ai phải tỏ bày, lỡ thích anh em phải cúi cho đổ. Em chẳng sợ tương lai mình có khổ, chỉ cần anh cùng em đi qua ngàn bão tố. Con sống tình lên đền và nhấp nhô, về quê em yên bình không xô bộ. Mệt mỏi lo con anh bước lại thành phố, nơi yên bình vẫn là đất miền Tây. Nhà em đủ ấm để anh không bỡ ngỡ, vừa đủ nồng để lạc hết bơ vơ. Nên anh ơi nơi đây có em chờ. Anh đừng lo sợ khi trong tay chưa có gì, ruộng đồng nhà em bao la và bát ngát. Anh chịu hợp tác hay ta còn phiêu bạc. Can you feel me? Ngóng bên dòng sông ai nhạt hoa trông giống như duyên thần, lòng thầm bên đây muốn cùng em vui đùa và hát ca la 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 la. Mong kết duyên đôi ta trăm năm suốt đời nhé em. Có phải em là mưa rào nào phải gió bay qua? Có phải em là sương mờ mưa dần kinh lối đi? Là mây xây nên biết bao lần đây cho anh hết ngày lòng. Trong thương trường nhớ mong chờ thôn thứ. Đám cưới bưng đàn tân bừng làm anh thấy xôn xao. Cố gắng anh chạy năm này để làm sao cưới em. Họ hàng cô bác ở xa về đây hợp đôi mắt em rồi. Bằng trái cây trầu cao chúng ta cùng thân mình. Có phải em là mưa sao nào phải gió bay qua? Có phải em là... Kính thưa quý vị quan khách nhà hay họ, kính thưa tập nhà gái, đến phần làm lễ ông bà cầu nguyện thì xong, về đến phần làm lễ tạ ơn phụ mẫu, nói đến công phụ mẫu, đây là nhớ đến công ơn sinh thành nuôi dưỡng công cha nghĩa mẹ. Hôm nay là ngày đại sự nhất, một kỷ niệm tại thành trợ lý mà chúng ta không thể nào không nhớ đến công ơn đại diện của hai đấng sinh thành, đó là cha mẹ. Cha mẹ là người sinh ra ta, nuôi ta lớn khôn, là người thầy giáo đầu tiên dẫn dắt ta từ tấm bé đến khi trưởng thành. Mong mấy ngày dựng vợ gả chồng thành đôi lập thất, công cha mẹ vô cùng rất lớn. Bởi người xưa có câu: cây có cội nước có cùng, cây có cội mới nảy nhành xanh lá, nước có cùng phải bủa khắp rạch sông. Bổn phận là người ai cũng có tổ tông là cha mẹ, vậy cha mẹ ta nên kính trọng và yêu thương. Thì đến ngày hôm nay con sinh thành nuôi dưỡng đó, con cái đền đáp lại công sinh thành nuôi dưỡng bằng cách đi dâng chung rượu kính dâng cho cha và cho mẹ. Bởi có câu: phụ hề sanh ngã, mẫu hề cốt ngã, ai ai cũng mẫu sinh ngã cùng lo, dục báo tâm âm hảo tiên dọc thực. Cha sanh ta mẹ nuôi ta, thương thương cha mẹ sanh ta phát ngọc, muốn báo ơn sau cha mẹ trời cao như trời biển chẳng cùng. Như vậy là cha đứng trước nhà mẹ cũng kế tiếp, người cha một giống, người mẹ mạnh mẽ thường yêu, nó có một giống cho nên nó là những người sanh còn nảy đánh. Đến ngày hôm nay thì con cha mẹ hết sức là to lớn, thì bên này là mình có phụ ra cô đó, có phụ ra dân cho. Cho mình được nên duyên thành đôi, sang trái biên quê nói
sau khi buổi lễ kết thúc, tôi cũng rất chân thành cảm ơn quý tập bên nhà gái, cũng như cảm ơn sự có mặt của quý vật, quý vị đương tập hai họ đã dành riêng cho họ thằng trai chúng tôi rất nhiều tình cảm. Ngay từ lúc họ thằng trai chúng tôi vừa mới đến khu dân sau khi buổi tiệc đã kết thúc, nói tóm lại sự có mặt của quý vị đương tập hôm nay để lại cho họ thằng trai chúng tôi một ấn tượng sâu sắc, một tình cảm vô cùng quý giá, và nó sẽ đánh dấu buổi lễ hôm nay được thành công tốt đẹp. Điều đó đối với chúng tôi vô cùng cảm kích. Một lần nữa xin phép quý tập cho phép họ thằng trai chúng tôi gửi lời quý tập lời chào mừng nhiệt và cũng không quên gửi lời chúc tất cả quý vị quan khách và hai họ có mặt trong tiệc vui hôm nay lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Thay mặt cho họ thằng trai kính mời quý tập của người gái cũng như họ tập quý tập quan khách đến để dùng bữa tiệc vui chung thân mật, kính mời và kính mời. Vinh dự và hạnh phúc.
cả gia đình. Được đón tiếp quý vị quan khách về đây, cùng chung vui lễ tân hôn của chú đệ Quỳnh Thi, sánh duyên cùng cô dâu Ngọc Quyền. Trong niềm hân hoan đó và hạnh phúc này, cho phép Tân Sơn xin được thay lời cho âm thanh ánh sáng Ngọc Sỏi, xin được gửi đến quan viên hai họ cùng quý vị quan khách quý lời kính chúc sức khỏe, lời chào mừng nồng nhiệt và trân trọng nhất. Quan viên hai thọ, kính thưa quý vị quan khách, và không biết có từ bao giờ khi nhắc đến hai chữ hôn nhân và gia đình, chúng ta không thể không nhắc đến chữ miệng trầu và buồn cau. Miệng trầu là đầu câu chuyện làm chúng ta liên tưởng đến trong kho tàng cổ tích dân gian, dù đã có từ rất lâu đời, song cho đến tận bây giờ câu chuyện ấy vẫn còn là biểu tượng của tình yêu. Kính thưa quý vị quan khách, chính tình yêu là nàng thơ tuyệt đẹp mà các văn hào thi sĩ không ngừng ca tụng. Cái nghĩa vợ chồng cũng xuất phát bởi tình yêu, gây ra hoa rồi lại kết trái, tình yêu cũng thế. Giờ đây trái ngọt tình yêu đã chín, và đầu khát khao mong chờ ngày thành đôi của Quỳnh Thi Ngọc Quyền cũng đã đông đầy. Kính thưa tất cả quý vị quan khách, chưa đôi bạn Quỳnh Thi Ngọc Quyền quen nhau qua một thời gian tìm hiểu, họ đã cảm nhận được với nhau đồng tâm tư ký, đồng ý tương cầu tay thích đồng nhi để đưa đồng nhi gương Quỳnh Thi Ngọc Quyền đến ngày hạnh phúc. Từ nay trên vạn nẻo đường ta lại kề vai, tay nắm tay dịp bước nâng cung đàn mộng ảo, ta về xây đắp mộng tương lai. Từ nay ta đã có nàng, cho dù đánh đổi bạc vàng chẳng tham, từ nay ta đã có nhau, dây đầu quấn lấy thân cao trọn đời. Rất xin được cảm ơn những nàng bộ tay của tất cả quý vị quan khách đã đưa chú đệ Quỳnh Thi cô dâu Ngọc Quyền đến đài hạnh phúc. Kính thưa quan viên hai họ, kính thưa quý vị quan khách, cây có gốc với nợ cành xanh ngọt, nước có nguồn với bảy đặng sông sâu, trồng cây thì muốn cây xanh, nuôi con mới biết công lao mẹ thầy. Kính thưa tất cả quý vị, trong vũ trụ có muôn ngàn kỳ quan, nhưng kỳ quan đẹp nhất là trái tim của người mẹ. Mẹ là ngọn đèn thắp lên ánh sáng, mẹ cho đi không đòi lại bao giờ, cắn cò cộng nắng cộng mưa, mẹ tôi cộng đủ bốn mùa gió sương. Vâng, mà trọng trách của người cha thật không đơn giản. Cha là chỗ dựa cho con suốt đời trọn vẹn yêu thương. Cha mang cả tấm thân gầy chở che con đường tới ngày hôm nay. Cha là tất cả, cha ơi, cha là hình ảnh trọn đời thiêng liêng. Vâng, và ngay sau đây trên sân lễ này, Thân Sơn của ông bà sẽ nở một nụ cười thật hạnh phúc cho con trai Quỳnh Thi của mình trong ngày vui hôm nay. Xin được trân trọng kính mời lên sân khấu ông Trần Văn Điểm và bà Quỳnh Thị Ấn, là song thân tuyệt vời của chú đệ Quỳnh Thi, trường hôn của họ nhà trai. Một tràng vỗ tay thích nồng nhiệt để chào đón và chúc mừng. Chắc rụng xuống cầu, cảm ơn cha mẹ dạy dầu nắng mưa. Cha mẹ là quê hương, là cội nguồn của nhân nghĩa, là lỗi con về trang chứa vạn tình thương. Cha mẹ đã gánh chịu cho con cả một biển trời bão tố, để cho con mãi mãi được bình an, để ngày hôm nay Ngọc Quyền, Quỳnh Thi được gần trên đỉnh đài hạnh phúc. Trước ý nghĩa vô cùng to lớn ngày ngày sau đây, cho phép Thân Sơn xin được trân trọng kính mời lên sân lễ ông Trần Văn Minh và bà Nguyễn Thị Thùy Trang, là song thân tuyệt vời của cô dâu Ngọc Quyền, chủ hôn của họ nhà gái. Một tràng vỗ tay thích nồng nhiệt để chào đón sự hiện diện của ông bà. Trên sân khấu đã có sự hiện diện của hai bên gia đình, có thông gia hai nhà, có dâu hiền đệ thảo, và chúng ta đang hòa mình vào ngày đại hỷ, là ngày vui của hai bên gia đình, là ngày hạnh phúc của đôi phi gương Quỳnh Thi Ngọc Quyền. Ngày cưới là ngày âm dấu ẩn đậm đến nhất, hạnh phúc nhất. Trong niềm hân hoan và ngập tràn niềm hạnh phúc ngày đây, cho phép hai gia đình của chúng tôi cùng hai đỏ hoa tươi đẹp
trong ngày hôm nay xin được long trọng ra mắt toàn thể quý vị quan khách. Đường xá xa xôi, bất chút thời gian quý báu của mình để về đây cùng chung vui buổi tiệc. Và thứ sơ cũng xin được thay lời cho âm thanh ánh sáng Ngọc Sỏi xin được cảm ơn gia đình đã chọn âm thanh ánh sáng Ngọc Sỏi của chúng tôi về đây để phục vụ văn nghệ mừng lễ tân hôn của chú đệ Quỳnh Thiên sạch duyên cùng cô dâu Ngọc Quyên. Và trong tiệc chiêu đại tiếp đón cũng như phục vụ văn nghệ có điều gì sơ sót thì xin quý vị hãy vì tình cảm của gia đình cũng như lòng cảm ơn của Quỳnh Thiên Ngọc Quyên thông cảm và bỏ qua. Và sự hiện diện của tất cả quý vị quan khách có mặt trong ngày hôm nay không những là một niềm vinh dự và hạnh phúc cho gia đình mà còn là hành trang tinh thần quý báu mà quý vị đã gửi tặng đến cho Quỳnh Thiên Ngọc Quyên trong ngày vui trọng đại của đôi lứa hôm nay. Một lần nữa xin được cảm ơn sự hiện diện quý báu của tất cả quý vị quan khách. Kính thưa tất cả quý vị quan khách, trong tất cả chúng ta ai sinh ra và lớn lên đều phải một lần nằm trong vòng tay ấm áp của người mẹ, tình yêu mến của người cha. Như con nằm giả tơ không bận bội, chỉ mong sao cho con mình không lớn lên người chồng biết rằng kiện dựng vợ gả chồng cho những đứa con thân yêu của mình, đó là trách nhiệm, là bổn phận của các bậc làm cha làm mẹ. Và để có được ngày vui và hạnh phúc như thế này, sau lưng sự bao dung quảng đại ấy, đó là cả một công trình vô giá mà mẹ cha đã dành tặng cho những đứa con thân yêu của mình. Vâng, xin mời Quỳnh Thi Ngọc Quyên hãy dâng những ly rượu ấm nồng lên sông thân của mình để đàn đáp công ơn sinh thành và giáo dưỡng. Em qua tình cảm ly rượu cha đầy hạnh phúc, ly rượu mừng con chúc phước mẹ cha, vì con cha mẹ chống nhà ân sâu nghĩa đặng, như là biển đông núi cao biển rộng mênh mông, tình cha nghĩa mẹ đông đầy trong con. Ví dụ mà chúng con dâng đến cho cha mẹ như một lời tri ân đến đấng sinh thành đã tạo cho chúng con một hình hài, một cuộc sống cho dù phải hy sinh cả cuộc đời và hạnh phúc của mình. Quỳnh Thiên Quỳnh Thiên Ngọc Quyên được trăm năm hạnh phúc. Xin mời hai bên gia đình hãy bước tới một bước để chạm ly và cũng để chúc phúc cho hai bên gia đình có thêm thành viên mới. Thân sơn cũng xin được trân trọng kính mời tất cả quý vị hãy nâng ly của mình cho thật cao, uống cho thật cạn và đã vô cho thật to để chúc mừng hai bên gia đình có thêm thành viên mới. Chà trai hân hoan mừng châu thảo, họ gái phát hỷ đón Quỳnh Thi Ngọc Quyên bền tơ tóc, hai họ bền vực nghĩa thâm giao, hôm nay xâm họp chúc mày tình trong bọn khách nghĩa dài trăm năm. Thông gia chư bác nước này cao nghĩa cả quy ngương vững bền, chúc cho thông gia hai nhà phúc lộc song toàn, chúc cho Quỳnh Thi Ngọc Quyên lửa ấm tình nồng trăm năm hạnh phúc. Bước tới làm nghi thức khai và đổ rượu sâm banh đánh dấu ngày trọng đại nhất, hai bạn Quỳnh Thi Ngọc Quyên đặt tay trong tay đặt lên tháp rượu sâm banh gặp dàn niềm hạnh phúc. Và tháp rượu sâm banh tượng trưng cho lâu đài tình ái tôn trọng đại nhất cả một đời người, tình cảm tình yêu được các văn hào thi sĩ cảm xúc với tình yêu mà viết rằng anh cầm tay em rót sâm banh đồng lòng tá cạn biển đông, tình ta duyên thắm mặn nồng từ đây. Khi tiếng rượu sâm banh vừa đổ là sự khát vọng của con tim, những dòng rượu đang chảy được ví như nước và mật ngọt, nước để tưới cho tình yêu ngày được tươi thắm, mật ngọt để tô điểm cho hương vị cuộc sống mai sau, rượu nồng kết nghĩa phu thê, tình trao nồng thắm duyên về với nhau hết. Nếu như tuổi trẻ là mùa xuân của cuộc đời, tặng anh riêng
một góc trời có mây hạnh phúc, có trời yêu thương, và để niềm hạnh phúc được nhân lên, khi đâu kỳ cương cùng chung tay sẽ đôi chiếc bánh dưới áo nữ phòng cười dương khác họ đem lòng nhớ thương. Và trong phần chung đụng giao vô thơ sơ cũng sẽ được trân trọng kính mời tất cả quý vị quan khách hãy rót vào ly của mình cho thất đầy, nâng ly cho thất cao, uống cho thật ngàn và là vô cho thật to. Sau bàn tiễn đệ mời xin đúng cạn để say. Suốt từ khi quen Ngọc Quyền tới giờ có bao giờ mà Quỳnh Thi hôn Ngọc Quyền trước mặt tất cả quý vị quan khách như thế này chưa? Chưa. Trước khi xưa vừa mới quen nhau muốn hôn một cái mà sao phập phồng, bây giờ nên nghĩa vợ chồng phải hôn một cái cho thỏa lòng ước mong. Và lời nói thì không bằng hành động để minh chứng cho một tình yêu đẹp và chung thủy trước mặt tất cả quý vị quan khách. Nghe bây giờ xin mời chú đệ Quỳnh Thi hôn lên má của cô dâu Ngọc Quyền và nụ hôn quý vị có đồng ý mà. Đồng ý thì cành bỏ tay thật nồng nhiệt có được không quý vị? Và xin mời chú đệ chuẩn bị. Một, hai, ba, bốn. Vừa rồi chàng mới hôn em, bây giờ đến lượt em hôn lại chàng. Và đã đến lượt Ngọc Quyền hôn lại Quỳnh Thi như phải một nụ hôn môi. Quý vị ơi, những chàng bỏ tay của quý vị càng dài thì nụ hôn môi của cô dâu Ngọc Quyền dành cho chú đệ Quỳnh Thi sẽ càng sâu hơn cho tất cả quý vị. Ngọc Quyền nghe những tràng vỗ tay của quý vị còn mà Ngọc Quyền ngưng là thất sơn bắt hôn lại từ đầu và hôn lại ba lần. Quân và xin mời hai bạn hãy đối diện vào nhau. Xin mời cô dâu chuẩn bị. Một, hai, ba. Chung là sắp đến chung vui. Hôm nay cha mẹ là xui một nhà, riêng anh chỉ có món quà nụ hôn nồng cháy đậm đà trao anh. Hôm anh chức chức để dành, hôm em chức chức chỉ mình em thôi. Thế là chức chức lên môi, thế là chức chức thành đôi vợ chồng. Với kính thưa tất cả quý vị quan khách và cô dâu và chú đệ vừa ra cho nhau những nụ hôn ngọt ngào vừa rồi cũng đã khép lại nghi thức ra mắt lễ tân hôn của chú đệ Quỳnh Thi sánh duyên cùng cô dâu Ngọc Quyền. Và tất sơ cũng sẽ được thay lời cho âm thanh ánh sáng Ngọc Sỏi xin được chúc cho Quỳnh Thi Ngọc Quyền được tơ hồng thắt chặt tình viên mãn, hạnh phúc trăm năm đến bạc đầu. Và cũng xin được chúc cho tất cả quý vị quan khách có một buổi diễn thật vui ngon miệng, gia đình an lành hạnh phúc và làm ăn phát tài. Xin trân trọng kính chào. Có một vết xước là áo bà ba trong gió lướt trước nhiều lúc huyết áp anh muốn suy nhược. Bà con lối sớm họ chỉ biết ước họ khen thằng này ngó bộ mà được. Ông già anh thích chơi lan đột biến còn má của em tay chơi cá coi. Lúc ở không đánh bài tuyết sắc với mấy bờ trên cô racing boy. Canh chua cá lóc mà anh ăn không ngán thì em nguyện nấu cho anh cả đời. Nhưng mà lương tháng thì anh không được giấu để em sắm vàng như vậy mới lời. Anh cũng không có chiếc G63, tài sản của anh là quay em pha. Chiều chở em đi mua cà rá ngân nga còn hát tích tình tình. Lấy trái miền Tây, hạnh phúc ngay trong tầm tay.
lấy chai miền Tây, em sẽ sống vui mỗi ngày. Lấy chai miền Tây đi em cần giờ lắm em ơi. Lấy chai miền Tây, người yêu em đời đời. Ngày nào cũng cay như mọi người, cười như mọi ngày, ban mặt cho đất ban lưng cho trời. Khôn ngoan nhưng anh chất phát thiệt tha, làn da mặn mà anh là công tử miền Tây. Ngày nào cũng lấy bốn bánh ra đồng chăn rau, dù nghèo mà chắc trai phố không bằng anh đâu. Còn gì mà tính không lấy anh thiệt mau, chớ đầy lâu còn tim anh âu sầu. Lấy trai miền Tây, hạnh phúc ngay trong tầm tay. Lấy trai miền Tây, em sẽ sống vui mỗi ngày. Lấy trai miền Tây đi em cưng giờ lắm em ơi. Lấy trai miền Tây, người yêu em đời đời. Lấy trai miền Tây, cho em ngủ nướng tới trưa. Lấy là lấy liền tay đi em ơi, chần chờ chi nữa. Lấy trai miền Tây đi em chăm chỉ lắm em ơi. Lấy là có tiền ngay, về nhà cùng nhau say. Ok em ơi, anh bắt thang hái ngọn trầu vàng, cho cái đám trai làng được biết tin nàng lấy chồng miền Tây. Nếu lấy anh về, anh tề một lòng yêu em như hoàng hôn, chỉ chiều mới có em. Mình cùng về miền đồng bằng phù sa, chính cửa sông cứu long chạy qua. Đất mênh mông cò bay lá lơi, nhà anh cơ ngơi ba đời làm giàu nhiều phen. Bùng lắm tay chân, làn da anh đen nhưng trên người anh đầy vàng. Ngày nào cùng lấy bốn bánh ra đồng chăn rau, dù nghèo mà chắc trai phố không bằng anh đâu. Còn gì mà tính không lấy anh thiệt mau, chớ đầy lâu còn tim anh u sầu. Lấy trai miền Tây, hạnh phúc ngay trong tầm tay. Lấy trai miền Tây, em sẽ sống vui mỗi ngày. Lấy trai miền Tây đi em cưng giờ lắm em ơi. Lấy trai miền Tây, người yêu em đời đời. Lấy trai miền Tây, cho em ngủ nướng tới trưa. Lấy là lấy liền tay đi em ơi, chẳng chờ chi nữa. Lấy trai miền Tây đi em chăm chỉ lắm em ơi. Lấy là có tiền ngay, về nhà cùng nhau say. Hôm nay ai lắm xe rước dâu đến trước nhà nàng, hoa pháo loa kèn cô bác họ hàng chúc mừng rầm beng. Đám cưới tưng bừng trong làng mọi người đều khen, lấy người miền Tây ấm no đời đời. Lấy trai miền Tây, hạnh phúc ngay trong tầm tay. Lấy trai miền Tây, em sẽ sống vui mỗi ngày. Lấy trai miền Tây đi em cưng giờ lắm em ơi. Lấy trai miền Tây, người yêu em đời đời. Trầu cao nhà anh ghé qua, hai chữ thông gia cho
thiệp hồng dù quy thì bối phú giờ lạnh đến rồi. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mừng ăn. Anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Dứt giá bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn. Để thằng con anh nó chào đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ trong tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta chẳng đàn. Giờ một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Em ơi anh muốn nói là anh yêu em không bao giờ dối trá. Ta bên nhau dù có ở nhà lá, yêu thì... Hai nhà ta, nay thành xui. Thêm thằng cu hay cô công chúa lấy kèm vui. Lo mong ăn không là tiêu. Anh em chi cốt đừng ngủ chơi bơi tôi còn vợ yêu. Đến bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu. Hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng mâm. Coi bối ngày ngày hài lắm. Nàng ơi anh tới anh đón em về khách tình trăm năm. Yêu thương nhau từ lâu mà anh chỉ muốn yêu lại từ yêu đâu. Yêu em khi còn thơ, yêu cho đến khi ăn lòng bạc hàng đầu. Em ơi em đừng lo, kề bên em luôn luôn có anh.